หลับ มาอ๋อvừa nãy OBS của tôi nó bị băng ngoài và trải nghiệm đó rất khó chịu. Okay. No. Ủa sáng vậy ui rồi. Ta game á? Đúng rồi nhỉ. Thực ra thì tôi cũng đang tính là chơi PGR trước mà. Kìa. Chả hiểu sao tôi không làm thế. Ủa. Tôi thấy là cái dark mode của bọn Opera ấy nhiều khi nó bị đần vãi. Và nó làm cái thứ sáng nhất có thể. Ngu vãi luôn. Mọi thứ đen nhất có thể, xong rồi có những thứ không cần đen thì nó lại cho đen ấy. Là về chơi tay cầm à? Wow. Nó không muốn động vào tay cầm lắm trừ khi chơi PGR.
なんだか事件の匂いがする。Ủa sao giờ review của tôi lại ăn đến tận 90% nhỉ? Gì ghê đấy. Có phải là do tôi stream đa nền tảng không? Đéo. Review đâu review ăn tận 90% thì sợ quá. Trên sôi nhập tử. Sao đi mẹ bọn này ngu vậy? Tôi kiểu đây nhá, với cả lỗi bề tôi muốn xóa cái này đi đúng không? Tôi xóa cái này đi thì nó đéo hiểu sao nó lại không có nút xóa bình thường. The fuck? Nó bắt tôi phải kiểu thò tay lên trên bàn phím rồi ấn nút xóa à? Vãi lốn, không có nút ấn chuột trái delete à? Kiểu nhiều khi kiểu mình có dùng chuột dùng bàn phím đéo đâu đúng không? Nó đần đéo chịu được. Bruh. Rồi, 160 nhựa từ lúc nào ấy? Ai, cái hạc này cũng có nâng thêm gì đâu. Không biết nâng gì, không biết farm gì. Hạc này thì cũng farm xong nahida rồi, đúng không? Tôi nhớ là farm xong hết rồi, tại vì là có đồ con kia giữ rồi. Tinh thông nhá, tinh thông nhá. Tinh thông thì tôi chỉ nâng lên thôi đúng không? Tôi nhớ là có. Kể không có thì tôi cũng có đủ mẹ set rồi còn gì nữa. Hai cục tinh thông to đùng. Tôi chả biết farm nên gì cả. Chơi hạc này kiểu đại kiếm Tây Phong rồi chưa? Đây lại thừa ra cái hello.
Bây giờ mình mà kiểu góp lại được nguyên liệu của vũ khí mình đã có tinh nguyện 5 rồi nhỉ. Xong rồi góp lại 3 cái thì được đổi một cái mình muốn. Thì có phải ngon không? Hay thậm chí là 5 cái. 5 cái đi cho cân bằng. Đấy, 5 cái đi nếu mà bọn mày kiểu này có quả 3 quả nổ đôi trắng ảo bắc lồn men. Địt mẹ tôi cũng nổ đỉa cái ạc kia cũng nổ 6 hộp trắng nhưng mà 5 hộp trắng lại là trấn của mấy con khác thì phải lệch hết trấn. 5 hộp trắng lệch hết con mẹ trấn, còn lại thì là ra xác Lina rồi. À không, đúng đấy. Không, thứ hôm nay ra 7 hộp trắng đấy. 36k gem. Ra 7 hộp trắng của ông kia. Một quả nổ đôi hai con Arena vãi lồn. Arena khỏe nhưng mà nó cũng chỉ khỏe trong Arena thôi, khỏe trong đấu trường thôi. Nhầm, đúng không? Colosseum mới là đấu trường chứ. Tôi đang không biết đang cái gì đây. Để kiểu chấm vãi lồn. Bây giờ mà lấy nhựa đổi được cái nguyên liệu mình phải farm quá nhỉ. Địt mẹ với nó lại comfy vãi lồn. Wow. Nó lại thoải mái vãi lồn nhá. Vậy chả biết là farm gì cả. Nâng cái gì bây giờ? Chắc bây giờ là chỉ có đánh boss nâng cookie. Tính đổi team á. Hôm nay không farm được thiên phú cho Nahida. Tôi nhớ là thiên phú Nahida farm vào thứ 2 thứ 5. À đâu, hôm nay này. À đúng rồi, tôi giữ nhựa để farm hôm nay mà. Damn, suy đỡ thì phải farm ngu. Sao Raiden lại te tua này? Oh, what the fuck? Ô, cái địch còn mẹ Steam nó bị lồn rồi. Địch cũ Steam. Tôi nhớ tắt cái này. Địch còn mẹ mấy thằng Steam móc chó này. Mẹ thằng Gaben này. Địch còn mẹ thằng Gaben. Thằng đồn Gaben.
ต่อไม่เยอะเอ๊ะsatu sumba boronya bruh 지지지 빨리 thời như này đỡ khó chịu, đỡ hồi máu. Hả?
逃げ道はありません。はびこれ。 Wow. 見切りました。Ờ.裁きのいかず。いや元気出してよ。逃げ道はあります。Stop. Đôi những nhân vật đó.無我の境地。ヒュッハッテッハッハッヒュッハッハッサン。頼むよこれアンバー。いけ。裁きのいかずち。ほっとはっふん。Bruh. Distractor. Tại sao hôm trước Bách phải tinh tế đúng không? Bách phải tinh tế không?
Nahida dùng tinh tế mà. Ingenuity mà. Tại sao sáng nay tôi nhìn đã không farm nhỉ? À kia của tôi không farm cái gì luôn. みんなを守るからこれならどうだ逃げ道はありません。À, nếu mà chơi cookie nó còn không não hơn như này cơ. Chưa có thanh kiếm nào có base attack bé mà EM to nhỉ. Cái này base attack lại to nhá, đéo hiểu kiểu phải base attack to mà kiểu base attack tầm trung ấy. Thanh kiếm của buff mẹ buffer kiểu what the fuck man. Nhiều base attack đẹp đéo này. Cái bản nham của DPS nó còn kiểu tè tè, nhưng mà ít ra cái sự thấp đấy là được bổ sung bởi cái tỷ lệ để bảo cái to đã đồn rồi. Oh shit, vẫn đang trong quá trình lọc list này nên là bỏ cái bài nghe vừa tai thôi. Đi ghép nhựa em. Chơi nhạc quá daily kìa. Chắc hôm nay tôi đánh một chút Japanese rồi sang video đi. À đây có nhựa để mua này. Đó. Sao tao không ở đó rồi? À đúng rồi, đi nhặt quả 20 viên thạch. Cam á. Yes. À. Wow. Cái bật cam lên cũng chả có đặc biệt gì, tại vì hôm nay kiểu tôi mất năng lượng thôi. Nó thấp vậy luôn.
Naga. Nếu mà mỗi một thiên phú mà 22 thì tôi phải tốn ít nhất đâu đó tám đâu 44 đúng không? 44 đúng không? Đâu 44 mà 40 60 à? 60 á? Đâu? Phải hơn chứ nhỉ? Không nhớ lắm. Để một thiên phú lên 9. Đang tính là Crown nhưng mà kiểu Crown với một nhân vật skill EM thì có vẻ là không ổn cho lắm. Nào tôi cứ farm trước thiên phú đâu. Giờ tôi đọc qua skill của nahida nhá. Skill Ascension nhé nhỉ? Đó không phải. Đó có chứ. Ascension. Hai cả tím cả xanh. Thực ra là xanh 21 thôi, tím là 22. Thế thì Big Mac thì đây là 63 và đây là 66. Tại thì đang sở hữu một lượng khá là khiêm tốn. Với cả là chắc chắn là phải có 6 cục đúng không? À đâu 3 cục, 3 cục thôi. Chắc là phải giữ lại 3 cục, thế cứ farm thôi, farm không đi ghép. Cũng phải ghép luôn chứ để giảm thiểu việc farm. Nhỉ. Đây tính. Đấy. Shit. Man, not again. Yes. Oh no, tôi phải xuống 3 rồi. Yes, ui bầu đất 3 luôn, 3 luôn. Cả damn, oh no, tôi phải lên 4 rồi. Oh yes, tôi xuống 3 đây. Oh no, 3 không ổn. Hay 3 lại ổn rồi. À, 111 à? Có vẻ là ổn. Có vẻ là đủ. Sheesh. Phát 3, cứ 3,4, 3,4. Man, lần này 5 à? Tôi cũng không biết là được cái gì nữa. Phát còn mẹ rồi, biết rồi. Trời. Tôi tưởng là tắt rồi. Ba rồi bắt đầu 4 phát 3 này 3 cũng được à? Bắt kép 4 à? Cay giờ. Nào 3 đó. Ấy. Ấy. 50. Ok, thế là cũng đó là gì ở này nọ à? Thằng Sumeru fan nốt. Nốt bạc này nhá. Thằng có khi sủi sang PRG luôn nhỉ. Nãy cũng chẳng có gì đặc biệt cả. Ê, chơi cơ.
Gác ngủ khi chơi game để truyền cái năng lượng buồn ngủ đến với các bạn ấy. Những ai mà kiểu cần phải chạy deadline thì tôi nghĩ là nên tắt stream đi, không là sắp tới các bạn phải nghe tôi ngáp ngủ cả stream, hoặc là ngủ con mẹ luôn ngay trước ghế. 物料 kiểu tích trong nguyên tố mấy cái gì kiểu tích trong nguyên tố lấy từ con di tích tôi thêm từ đĩ vào ấy. Review có chữ VL có định Ronilo không ông? Ông không xem mấy buổi stream trước à? Vì xem thì chắc phải biết là tôi có cả Nilo có cả Trấn chứ. Mày men, you ok mày men? Mày men có xem stream không đây? Học hơi nhiều nên xem ít à? Tại vì tôi tưởng là với mọi người xem stream ở đây thì chắc chắn là sẽ thấy tôi 1-2 lần cầm Nilo rồi thì. Tóm lại ạc đấy là có Nilo và Trấn. Cái Trấn thì gọi là một sự cố nho nhỏ thôi. Vâng, tất nhiên rồi, tất cả các vũ khí tôi lấy được từ Sumeru là sự cố cả. Doku với những sự cố của anh ý. Vãi luôn, ăn luôn rồi. Năm ngoái ngồi rảnh hầu như xem hết stream. Nhưng mà tôi chả thấy bạn comment cho lắm, hoặc là bạn sang bên này đã đổi danh tính tôi không biết được, hoặc là bạn ngồi xem không nhớ lắm. Nếu mà đổi danh tính mà không nói thì càng không biết. Giờ không có thời gian cho game luôn nên sát đừng bỏ game này. Hồi bên Facebook đẹp. Tôi sang bên này phải 3-4 tháng rồi. Tại vì em yêu trường em là ai? Tại vì kiểu nếu mà bạn muốn tôi nhận ra bạn ở bên Facebook thì cũng phải để một cái gì đấy để kiểu đi đây để bù một tí. Thôi, giờ tôi kiểm tra xong hết rồi. Tôi kéo người xem lại đây. Nè, con đường 12 còn dài, nhiều bài tập và đau khổ. Ôn thi. I feel you bro. Man, chơi team này kiểu Barber thọt đam vãi lùn. Trời ơi, mãi không có được healer đâu thì con mẹ mình healer thảo đâu. Và nếu mà muốn chơi team này thì cầm cookie vẫn ngon hơn. Ba. Tôi nghĩ là farm thêm một ngày nữa là đủ. Nếu mà tôi có rảnh nhiệm ngày mai cho hôm thứ 5. Không, thứ 6 chứ. Ngày mai ngày kia. Mổ phơ stop. Bây giờ tôi còn kiểu chơi thêm 2 game gacha nữa ấy. Đẹp.
No, không không, tôi thích bài này. No, no. Bài dù sẽ là healer, maybe. Tôi đợi Giao Giao hơn. Healer Thảo. Mãi đéo thấy đâu. Xung xuê nhỉ. Nó bay vòng này. Ui, bay đâu rồi, bay đâu rồi. What the fuck. Đây tôi làm lại xem nó có bay đến con báo ở kia không. Go. What the fuck, man? It's over there. What the fuck you doing? You troll then. Lại nhá. Để gần đây nhá. Rồi xung xuê này. Mày mà không thử. Yes. Kiểu bốc phát tự nhiên có hạt giống bay ở mồm, đéo hiểu tại sao chết. Từ từ, vậy quanh đây có cái nấm nữa không nhỉ? Đéo có à? Không biết là không phải có gì khác nguyên tố lên cơ. Cái đít mẹ 7 cái này. Chết. Bốc phát mồm ấy. Bam, bam. Chứ, 35k. Như là tôi chưa cho cái code nào nút B đúng không? Ok, thế thì tôi sẽ cho một cái code đó và đúng rồi, change action tab. Thì sau nếu mà nó được bấm chung với electrical full yes, có nghĩa là tôi đã biết cái gì hết. Rồi port về cái này, live bumper đây, thêm một port nữa, port first rồi beat binding cũng là như thế để tăng sự mượt mà. Bỏ interruptible và mong là thằng Caben nó ok. Off, ok, quay lại. Này có để off hết không? Ok, ngon. Ít ra lần này thằng Caben bị đần. Off. Không để interruptible. Ok. Leon đi ông hay hit pistol. Giờ tôi lười chứ kiểu mẹ tôi bây giờ mà leo hết đi
thì kiểu về sau cũng chẳng có gì làm, nhưng mà bây giờ kiểu tôi không làm gì thì cũng đồng nghĩa về việc là tôi đang đẩy cái sự không làm gì đấy của phần sau của mùa, đúng không? Cái ý tôi ấy là tôi sẽ đẩy cái sự không làm gì đấy lên đầu thay vì là về sau của một đợt La Hoàn. Rồi này, nói tóm lại tôi lười, phải lười vì kiểu nhiều ạc quá, mà lười vì kiểu ít ạc vậy luôn. Mình trì hoãn đến một lúc nào cũng được, tại vì là tôi leo cũng nhanh mà, leo nhanh vậy luôn. Xong bây giờ còn để counter lại cái sự leo nhanh đấy, tôi còn kiểu phải đi làm mấy cái cho con bò, xong rồi kéo dài một cái buổi hay là một cái ạc là thực ra từ trước giờ tôi cũng vẫn kiểu hay làm mấy cái cho con bò, nhưng mà kiểu bây giờ kiểu thực sự là cố làm mấy trò đấy, mà cố mà kiểu mình sẽ làm sao nhỉ, không đánh tử tế cho đến khi mà tôi đã động kiểu cái ạc đấy quá lâu ấy, tầm nửa tiếng hay là 45 phút gì đấy, hoặc là 20 phút tùy, còn tùy vào tâm trạng hôm đấy. Và nếu mà đánh tử tế luôn đi thì 5-10 phút là xong. Đặc biệt là với những ạc còn mỗi tầng 11, 12. 8, 9 thì nhầm 9, 10 thì phần lớn là nó cũng chỉ là kiểu mấy ông ở lead bonus ấy, mấy ông ấy thì dùng tiền rồi, tất nhiên là tôi sẽ leo hết cho mấy ông ấy rồi. Boss, I get paid to do it, so why not? 50k một ạc nhiều cái gì? 50k một ạc nhiều càng thích chứ ông. Hả? Sao lại 50k một ạc? Bây giờ còn rẻ hơn như thế nếu mà các bạn nha. Thì nếu mà các bạn mà kiểu dùng cái dịch vụ La Hoàn ấy thì cũng chỉ 40k một mùa thôi. Kiểu mua 3 mùa, xong từ cái mức 3 mùa trở đi là nó là giá 40k đấy. Tất nhiên là leo lẻ nó sẽ đắt hơn một chút. Mà đây tôi đang khuyến khích anh em là mua có 40k một, đấy là rẻ nhất nhá, đấy là rẻ nhất là 40k. Thì các ông chỉ cần kiểu mua từ 3 mùa trở lên thôi, dịch vụ kiểu 3 mùa trở lên xong, giá rẻ vãi lồn. Tại sao tôi bảo rẻ vãi lồn? Tại vì là nó bao gồm nhiều thứ ở trong đấy, tại vì nó có bonus của nó, kiểu nó như kiểu là một cái dịch vụ trọn gói ấy. Kiểu đấy. Nhưng mà dạo này tôi đang kiểu ngừng quảng cáo rồi, tại vì tôi thực sự là đang không có thời gian, thế nên là tôi không kể cả có thời gian để mà làm những việc đấy tôi cũng sẽ không làm, tại vì nếu mà mình nhận thêm ạc về mà không làm được ấy thì sẽ không hay, đúng không? Thì đấy. Khi nào mà kiểu tôi thực sự là full time ấy, kiểu ra trường các thứ rồi ấy, thì lúc đấy tôi nghĩ là mới kiểu tự là phát triển cái đồng đấy, tại vì là bây giờ còn học hành các thứ nữa thì nó khó lắm, rất khó. Rồi nhé, rồi sang PGR Punching Raven. Đấy là còn chơi thêm 2 con game gacha nữa. 2 con game gacha này lại kiểu thứ nhất là nó có endgame so với Genshin, thứ hai là cái combat của nó thực sự là có gì khác. Tôi đang tính là drop Guardian Tail, tính drop thôi, xong rồi kiểu buy sang cái ạc khác xong bán. Không biết là tôi có bán nên bán không nhỉ? Cái Guardian Tail cũng ở lại được, nhưng mà kiểu vấn đề là thời gian. Đó. Thực ra là gacha thì game gacha tôi đi ra ngoài kiểu gọi là bất cứ thứ gì á, xong rồi mở cái điện thoại ra là chơi được thôi, nhưng mà hiện tại thì
tôi vẫn chưa có một cái thiết bị di động nào có thể cân được Genshin cả, nên là nó hơi khó. Tôi cảm giác là nó hơi bị tôi bị hơi bị trói vào một cái chỗ. Guardian Tail giữ lại đi ông. Thì tất nhiên là tôi sẽ theo Guardian Tail rồi, nhưng mà kiểu man, chơi nhiều game gacha kiểu nó ngộp vãi lồn. Tức là còn thi thoảng phải vào cho ông kia nữa. Ôi vãi lồn. Ôi giời. Không phải thi thoảng mà là trong ngày, kiểu ông kia cũng bận ấy. Tôi thấy là Guardian Tail kiểu chỉ có vào 1-2 phút để kéo, để sweep thôi mà, để quét thôi mà, có gì đâu nhỉ. Thế mà vẫn bị tràm cà phê men. Emulator này bị làm sao đấy, nó bắt tôi đang xem nào. Tôi đang để tiếng Trung nên là có đọc vãi luôn. Thực ra không phải để tiếng Trung mà là cái emulator này tiếng Trung, và chỉ có emulator tiếng Trung này nó mới bản Trung Quốc nó mới thực sự là ổn định hơn mấy bạn khác, đỡ crash hơn. Speed compatible, efficiency, DirectX, cái gì đây, high performance, what the fuck is it? Vulcan, cái là DirectX, một cái là high performance mode based on next generation API, improve game stability, fluency. Đâu thử dùng Vulcan thôi nào. Đặc biệt là khi mà chơi những con game kiểu Genshin Impact ấy, nó không thực sự có cái endgame đó. Endgame của GI nó không rõ ràng. Và hôm trước tôi vừa xem được một cái bài của ông, không xem được viết của ông J. là một phóng viên đã gửi Gmail lên cho cho gọi là một người có chức trách ở trong mi chó, phải không? Có chức vụ ở trong mi chó, và hỏi xem là sắp tới là Genshin có cái content endgame nó không. Của nó nói thẳng thừng con mẹ là không. Đấy, nên là đấy là hiện tại là thế thôi. Không phải luôn, bị làm sao này. Chiều nay vẫn vào bình thường mà. Ở đây. Ở đây vào đâu à? Và bọn nó giờ ông chơi mấy game gacha thì 3 con game gacha, 3 game gacha, fucking 3 game gacha. Và trong đó có 2 con game có cơ chế quét, thế nên là chơi cũng khá là thoải mái. Ok, mặc dù là mỗi tuần là phải kiểu vào đánh boss các thứ thì cũng kiểu phải dành ra tầm 20-30 phút. Nhưng mà riêng con Punishing Way Raven ấy thì có thể bỏ ra nhiều hơn, tại vì kiểu thử đi thử lại ấy, chơi nó cũng khá là vui. Okay. Chơi thêm Blue Akai cho cháy, phải lồn địt mẹ Kuni Akai nữa thì mẹ tôi đều có thời gian mà thử mất. Đây cùng lúc thì tôi sẽ mở của bạn lên và làm những thứ mong này sẽ không làm. Thì đâu đó tôi đang chơi đây, cái Genshin Impact là 2 hạt nhá, Guardian Tail cũng 2 hạt nhá, PGA là 1 hạt, nhưng mà đôi khi cũng kiểu ông Hải nhờ vào thì tôi cũng vào. Đấy, thế nên là đâu đó 5 game gacha, basically 5 game gacha.
Đấy, vào trong này xong cho nó tự động đánh. Thực ra bây giờ nó mới có cái cơ chế tự động đánh ấy chứ. Trước còn toàn phải cày manual xong rồi fucking hell. Cái emulator này tôi đéo hiểu sao kiểu nó toàn bị sao nhỉ, nó bị di chuyển xuống dưới. Mặc dù tôi không động gì Genshin 2 mà chơi event dài như đảo táo vàng vừa rồi. Đấy, ỉa vãi lồn. Chạy ỉa luôn mà. Không có tắt on screen control đi nhỉ, con mẹ nó khó chịu đấy. Thôi, cách ngon nhất, nhằm cách nhanh nhất là tắt cái tay cầm đi. Game này UI tay cầm thực sự là đẹp, thực sự là clean. Và tôi lại chọn cái team đéo có tí bonus rồi. Fucking damn it. Stop it. Man, such a bitches. Phải việc đéo 12. Yes. Ông nhìn không nhầm đâu. Đó là một team Slayer hoàn chỉnh đó. Lina đéo ngại thằng nào cả. Mẹ Lina ném vũ khí vào training là cái thiết. Cái thứ hai là mắc limit break MLB luôn nha. Ngầu không? Ngầu như bồn cầu luôn. Nghe bảo World 16 nay tìm Art9 để giúp chiếm lại Heaven Hole. Có lẽ thế. Tại vì tôi thấy là có ảnh Art9 trên màn, nhưng mà tôi nghĩ là kiểu đang chiếm thì kiểu nó có plot twist xong rồi turn against, kiểu chắc là phản bội hoặc là gì đấy, tôi không biết đấy. Nghe tôi lại muốn chơi. Đây đây, không nhận đâu. Chada không nhận đâu. Chada. Thằng up này bây giờ nó trung lập mà, nó sẽ giúp, chắc nó sẽ giúp mình. Nó nó có bao giờ trung lập hồi đâu, nó lúc nào nó kiểu hoặc tất cả những hành động của nó là vì bản thân nó ấy mà, thì nó có phải là kiểu theo hẳn phe phản diện đâu, nó lúc nào mà chả trung lập. Tại vì riêng cái vụ mà nó sang thế giới của mình để kiểu nó chiếm thế giới của mình là đã kiểu đã là để để thay thế mình ý, để lấy lại vị thế của nó ấy, để có lại cảm giác là có bạn bè có các thứ ấy. Nhưng mà nó lại không trong thế giới của nó lại không tồn tại gì nhỉ, không tồn tại gì. Cái đầu savior như chém chuối OP vẫn luôn. Yes, bây giờ là nó chán con mẹ rồi. Nhưng mà kiểu
nếu mà nếu mà trong một thế giới, trong một vũ trụ mà có tận hai thực thể có độ tương thích ba thực thể rồi, tại vì là một chút phần trăm tương thích bị chuyển sang LP, ok, tồn tại xong rồi lại còn tương thích với kiếm quán quân nữa, man, thế giới loạn vãi lồn, mình làm gì. Quán quân chọn ai có tương thích cao nhất, thì đấy thì nếu mà chọn ai tương thích cao nhất ý, thì nó sẽ luôn chọn Art9 đúng không? Tại vì Art9 luôn luôn có tương thích cao nhất mà. Nhưng mà nó lại ném kiếm quán quân cho mình. Thế thì cái vũ khí nó sử dụng là cái gì? Mình đánh nhau với nó, rồi nó có vũ khí thay đổi hình dạng ý. Đấy không phải kiếm quán quân thì đấy là gì? Nó dùng Libera. Đúng rồi. Libera là thay đổi được hình dạng à? Nếu mà theo đúng lo ấy, đúng lo là Libera thay đổi được hình dạng đúng không? Thôi chỉ kiếm cái gì rồi bật bật lên. Không, cái đấy là con cái đầu cu thứ hai của Nai ấy. Mẹ phải chế chế hen toàn kiểu ấy, kiếm quán quân của bạn đang lục đục trong quần đi con vệ. Nó đang có phản ứng mạnh mẽ với kiếm quán quân đang có phản ứng mạnh mẽ, strong reaction. God damn, đít mẹ lại đơ ấy, vãi lồn, đít hay vãi lồn. Đây là cái emulator duy nhất mà chạy được Guardian Tail ấy, mà nó support tay cầm ấy, mẹ xong rồi cái gì của cái như buổi của nó nhỉ. Man, I'm fucking molding like crazy. Cái này gì đấy? Được rồi, hình như là tôi phải dùng bản 32 bit thì mới chạy mượt mà được. Ơi mẹ, để chung khó nhìn vãi lồn đi. Emulator chung not running initial new á. What the fuck, what is it? Hả? Cái gì đấy sao? Ayo, từ chill. Đi đấy, cái gì đấy? Speedrun thế giới của nó chém đầu Xavier không cần đủ quán quân. Hả? Ừ, tại sao ông lại biết được thông tin đấy? Làm gì có thông tin đấy nhỉ? Thế giới nổ tanh bành vẫn là cái duy nhất còn. Thế giới nổ tanh bành tại sao thì không biết đúng không? Chưa biết rồi. Cái gì này? Có hiểu đâu, lên wiki về group hỏi. Thực ra thì ông chơi, ông để ý cốt truyện tí cho biết mà. App này là kiểu nhất là vũ trụ hiện tại. Man, chả hiểu mấy ông ấy lấy thông tin ở đâu ra. Tôi là một cái thằng cũng theo dõi cốt truyện khá là sát nhưng mà nghe
Nghe xong tôi chả hiểu là tôi đang chơi game gì luôn. Quá đẹp quá. Tôi dùng lại direct để xem đỡ hơn. Ờ, bọn NetEase này làm ổn mà tại sao nó không support à, có nhỉ. Một đây xem không chat nữa. Ok, nó không khởi động luôn kìa.ブレニュー。Cái ca điển kêu vãi lồn thì cái bọn con studio này bọn nó biết là cái tầm ảnh hưởng của con game này nó đến con mẹ với thế giới con mẹ rồi, tại sao không làm một cái kiểu một con game mà nó hỗ trợ emulator đi con mẹ này. Tôi phải chạy không biết là tôi phải thử mẹ có bao nhiêu emulator tôi phải thử hết không. Có một emulator này thứ nhất là nó chạy ổn định, thứ hai là nó support tay cầm thôi, phát cả lồn thật. Cái con mẹ biết con game tụi nó không hỗ trợ giả lập nên ngu ấy đồn. Đấy, thế nên là mẹ tôi phải chạy hàng trăm cái giả lập, con mẹ ra hàng chục cái rồi, nó đến hàng chục rồi. Đéo hỗ trợ giả lập, bây giờ là có cả game trên Switch các thứ rồi vẫn không hỗ trợ giả lập, bắt cả lồn thật. Bọn nó thừa biết là bên phương Tây nhá, là bọn nó không chơi trên thiết bị mobile nhiều phải không, mặc dù là bây giờ nhiều hơn rồi nhưng mà nó sẽ chơi ở nhà là chính ấy. Thế tại sao không hỗ trợ giả lập đi? Nếu phải lúc nào kiểu mở cái điện thoại lên có lúc mọi nơi để chơi đâu, đơn giản là bọn da trắng bọn chưa có cái thói quen đấy. Em là Switcher riêng không chơi chung lạc được. Đúng rồi. Nếu mà Switch là server chung thì tôi thì phải tải con mẹ mình giả lập trên UZ về chơi luôn, chứ đéo thì mẹ chơi trên mấy cái giả lập này phải đéo chạy được con game ạ. Bây giờ nó vẫn có free roll hay là tôi drop con mẹ phải nhỉ? Con mẹ xong rồi sang Switch chơi nhỉ? Tại vì Switch là tôi sẽ biết sắp tới có nhân vật như thế nào để mà tích mà roll, hiểu không? Từ lúc đấy đến giờ là tôi sẽ
tập trung nâng những con rare, và về sau tôi sẽ dùng nói chung là game sense với cả game knowledge là có hết rồi, bây giờ vào gọi là làm bá chủ thiên hạ rồi. Bài này cũng hay vậy luôn. Bảo là crash nhá. Con mẹ làm ơn. Làm ơn. Hãy tử tế đi. Làm ơn. Thề bọn dev hôn vãi lồn. Biết rồi. Đến thăm nhiều hơn được chưa? Chơi game nhiều hơn được chưa? Đừng có giở cái mặt đấy với anh. Vậy. Dùng LP để thao túng tâm lý. Đẹp buồn vãi luôn. Ngồi đây 2 tiếng lấy 50 thạch. Ừ đúng rồi, tôi cũng phải đi xem chính bản thân tôi để kiếm 50 nguyên thạch nữa. Đi xem streamer khác phải. Rift. Sweep. Yes. Chuẩn bị lấy được thêm 1.800 Magic Metal nữa. Gì đây? Đây nha. Đây cũng có kiếm nha. Ôi thề, phải mỗi lần cái event này rerun các thứ. Ôi, vui vãi luôn. 2 kiếm này, 3 kiếm này, 4 kiếm, 5 kiếm đi cô em vãi luôn. Không kệ, tôi còn giữ lại một cái, nhưng mà kiểu cái đấy chắc chắn là tôi sẽ giã rồi, nhưng mà chưa biết, chưa hết để à? Chưa hết để à? À biết để à? Hay được xăm một phát để à? Thực ra là tôi đang muốn lấy arena ấy. Xem là lát nữa tôi có kiếm được 100 gem không. Tắm thử arena xem nó ra. Thực ra tôi lấy arena là phần lớn là chỉ để hoàn thành cái achievement thôi. Đợi hết cái đợt raid này tôi sẽ kéo Mario ra xong ném arena vào. Và tôi sẽ try hard trong cái ngày. Vãi lốn, Space Owner, what the fuck. Khi này thì tạo ra butler kiểu gì? Mới tạo ra thằng quản gia như nào nhỉ? Yeah. Merch Super. Ây, không phải super costume nhưng mà đó là unique merch. Yeah. Unique merch là unique merch.
cả hai ạc dài SC rồi. Giờ là ước mãi đều có này, cực vậy. Ôi, thực ra ấy, SC nó cũng chỉ là kiểu aesthetic các thứ rồi, tôi đang muốn là lấy được hết unique word đi á, rồi cho SC cũng được. Đấy, càng tốt. Tôi chơi không phải vì game gì à? Game thời trang không đâu. Gameplay tí chứ, đam to tí chứ, cái thứ tí. Dạo này còn có cái này nữa. Khá là nhanh. Cái này cay với lồn nó không stop. Giờ thì kiếm 100 gem trở về. Kiếm cái đó thì là vũ khí thì cũng kiểu man. Book của tôi cũng nâng gần hết rồi. Ra nói nâng gần hết thì không phải cho lắm, nhưng mà kiểu nâng cũng toàn cộng 10% với là 10 thì cũng 8-7% rồi. Thì cái World Pass này thể đắt vãi lồn. Ôi triệu, cái này 600.000. Kiểu mẹ cái tên collab Genshin không bao giờ. Ông nghe sự tích người Hàn với người Nhật chưa? Ông có biết lịch sử của họ với nhau là như thế nào không? Ngồi đấy mà mơ tưởng tiếp đi. À đúng rồi, Hàn Trung à? Hàn Trung thì có thể rồi. Đi mẹ cay với lồn, đi mẹ bấm vào đây nó vãi lồn ạ. Nó đéo cho navigate ở trong này đã. Ơ, vãi lồn. Scam đấy. Thề cái mẹ cái UI nó làm đéo đến nơi đến trốn. Ôi 5 cây, ui cái Hero Pistol. Ui Hero Pistol.
rock high. Ui, mẹ làm Hero Crystal đấy. Sướng quá luôn. Dạo này tôi cũng không có thời gian để ngồi đánh Expedition, cho nên là ngồi đổ hết stamina vào để nâng nhân vật thôi. Không buồn. Thôi chuẩn bị. Tiêu gần hết đống stamina của ông này. Nâng Lina. Cái gì? Trên thời gian mình đã xem ở đâu nhỉ? À, chấm than watch time hay sao ấy. À, đúng rồi, như tôi biết vấn đề nằm ở đâu rồi. Calibrate. Đấy, địch con mẹ biết ngay mà. Leave the D-pad centered and push button on controller. Okay, centered. Move the X rotation up and down. Go all the way up and down. Okay, and push Y rotation up and down. Save your calibration. Click finish. Tại sao lại calibrate? Next. X axis. Raw data. Okay. D-pad. Good enough. All the way up and down. Up, down, up and down, up and down. Hey. Finish. Nó vẫn bị này.
phân bị là thế lỗi này nhỉ? Tôi nghĩ là do cái này cái gì đấy? Thế hiểu lắm. Translate đây là multiple engine create multiple target of the current engine, open more app, multiple engine. Okay. Hey, by the way bro, cái gì nhỉ? Tôi roll a công ra 6 hộp trắng xong rồi trong đấy lệch còn đâu 7 hộp trắng ấy. Tôi nhớ là 7 hộp trắng. Không 6 ấy, 6 ấy. 4 hộp là chấn thì lệch hết con mẹ luôn. Cày với đồn lệch hết con mẹ chấn. Bây giờ nhá, bây giờ thì ông cứ roll nhân vật thôi. Ông roll thằng Celos ấy. Tôi nghĩ là ông nên roll Celos, tại vì kiểu collection đấy thật là hay. Tại vì nhá, ông chỉ roll một Lina 2 Celos thôi. Tại vì nhá, khi mà roll hai con đấy thì nó mới tính vào cái phần cái vé bonus ấy, cái vé đặc biệt của event ấy. Ok, ông roll với con khác là đều được. Tôi nhỡ roll với con khác 1-2 lần, thế là hơi óc trò tí, xin lỗi. Cái đấy tôi không biết. Motherfucker roll xong rồi tưởng là gì nhỉ? Tưởng nó thực sự hoạt động như thế. Không. Mẹ là 4G còn tệ hơn 3G. Thế thì ông bật 3G lên gì đấy. Thế 4G tệ hơn thì tại sao lại dùng 4G đúng không? Ta chả hiểu sao cái này dùng clone sang bản khác rồi nhưng mà nó vẫn đéo chịu mở lên là thế nào. Nó không chịu mở lên nữa đấy. Em hiểu không? Đáng lẽ ra nhá, đáng lẽ ra là kiểu mình mình tạo ra một cái clone nữa thì chắc chắn là khi bật lên nó phải kiểu đọc vào chỗ nào đấy chứ. Tại sao nó clone nhanh như thế thì cái dữ liệu của riêng nó đâu? I mean, what the fuck man? Dữ liệu của riêng cái app này thì lại đéo có. Calibrate mà vẫn đéo được à? Calibrate này nó vẫn bị là rồi nhỉ? Next. Hip rotation. Finish.
Xong rồi phải ấn apply đúng không? Ok. Cái gì nữa? Nó vẫn bị kéo xuống cái lô này nhỉ? Dude, I don't know. What the dog doing? Đấy, thậm chí bấm vào đây nó còn không có nút để nhận quà cơ. Mẹ nó cay vãi lồn. Bật lên không có động tĩnh gì luôn. Dog Blue Archive á? Không. Không chơi. Uni Archive chỉ ngắn thôi. Không chơi. Blue không có banner web nên không có suffer. Không cần biết. Gameplay kiểu để cho nó tự đánh. Không di chuyển được nhân vật. Không thích. Ta vào ngắm gái thôi. Không tao ra. Cái gì ấy? Trời ơi, người Hàn. À. Anh em nhà Winchester. Vãi lồn, cái lồn gì ấy? Vãi lồn. Benga ơi. Benga ơi, Benga. Ui, vãi lồn. Thấy vãi lồn. Bấm cháy như này thì ai đọ lại giờ. Tôi cũng chỉ muốn có một con máy kiểu 120 Hz để try hát Akea. Thứ nhất đấy là hiện tại cái input máy tôi nó bị buồi rồi. Cái lồn full recall luôn ạ. Có thể là ở đấy phải học thuộc chứ địt vệ Cyrus đéo được đâu. Cả ở đây nữa.
Phải luôn screen glare. Screen glare đi con ơi, nhìn được gì luôn. Hey, Testify nghe hay cái đồ. Đoạn đấy chắc chắn là phải chơi 4 ngón. Thì mẹ không thể nào mà có thể. Không, đoạn đấy phải chắc chắn là phải bỏ xuống thì mẹ. Không thể nào handheld được. Khó. Chơi như này mà lên được top 3 thế giới thì con mẹ mày phải hiểu là cái trình nó phải gọi là. Ủa vãi lồn địt mẹ. Úi giời ơi, game học thuộc. Lại game học thuộc này. Thế chơi bài này á, stamina bé một tí thôi là đến giữa bài nghèo con mẹ luôn rồi. Ôi, vãi lồn. Cháy thế nhở. Đi, con mẹ tật game thằng cha lại vãi lồn. Drop xuống top 12 rồi nhưng mà đi con mẹ vãi cả lồn. Thăm mặt lên top 12 là cũng vãi cả lồn đấy. Thôi ơi. Ôi. Tôi không biết là cha này đổ bao nhiêu thời gian vào game này nhưng mà chắc chắn là không hề bé. Thời gian đổ vào không hề bé. Ồ. À Shun nè. Shun bé đi với Shun to. Không phải Kokona Shun mà. Vẽ Shun bé còn nhỏ hơn cả Kokona luôn. Kokona đây này. Đéo hiểu mấy con này là con gì. Nhìn nó là một con gì đấy. Chuột á. Vác cả lồn. Mấy con này là chuột á. The fuck. Một trăm. Bằng dấu 100 đi con vẽ. Animation của tê ấy luôn. Búp.
Damn. 当然です。これでも一人前の教訓ですから。まだ大丈夫です。 Lại khóc nghe. Lại cute and funny rồi. Chuột bạch chuyên dùng để cheat cheat. Ok. 教訓ですか Lại ら。 cute and funny. まだ大丈夫です。 Vẫn ổn á. Mada Daiso bục. Không biết là đoạn này là nó đang kiểu ôi nóng quá hay là ô đắng quá. Chắc Arisu là robot. Nhưng mà không, vẫn thích Hibiki hơn. アリスもコーヒーが飲みたいです。また先生とデートに。 Mà PvP của Kania Kaimuro lắm. Nó hên xui. Game luck base. PvP của ca điền theo cũng thế mà. Game cũng luck base vãi lồn ra. Mặc dù là kiểu cách xếp của mình cũng có ảnh hưởng ấy. Nhưng mà phần lớn vẫn là cái AI ấy. 頑張れ頑張れ。難しい。 Cả model kiểu model nhân vật của bọn này cũng nảy vãi lồn nhỉ. これはどう？ Kể cả mấy đứa nó 難しい。 damn. これはどう？一応チアリーダーだから。プレー。Cái đuôi thế tôi để cái đuôi linh nhiều lắm ấy, thì cái đuôi nó floppy với đồn. Đấy Kuni thế này, đây thì Kuni còn free, như là chỉ free trong đợt này thôi nhỉ. Ôi giời ơi, ống dâm AK. Sensei. Không có interaction kìa, what the fuck. À đấy tất nhiên rồi, phải có một cái cảnh quay để quay đuôi. Quên động tác à mấy luôn. Đoạn này kiểu banner casino Bunny lần này múc và roll cả bốn luôn. Damn. 場所間違っていましたか？ Múc nhân vẫn là con bé gì nhỉ? Quên mẹ tên này. Nó move đến mức mà mẹ nhìn cái model thôi nó cũng chảy hết con mẹ ra ngoài ấy. Damn.
คนละลาโมพอข้าอยากพักแย่น้อยดาลาล้อ Xinh vãi luôn, đi trệ thề. Layla, cái banner sắp tới xinh vãi luôn. Layla với cả Nahida đi với nhau. Roll hơi phì. Ít nhất là phải lấy được một Layla. Còn là cả hai hạt thì tất nhiên là lấy Nahida rồi. Hai hạt lấy Nahida luôn. Thì tại sao lại không nhỉ? Đi mẹ mày. Một ạc là có PT rồi, còn một ạc là chưa. À. Linkage chưa đánh lục đầu. 今の私は信仰ですか？無意識のうちに身についたものなんです。気にしないでください。Không, ta đợi Veritas mới 指 hết 揮官 cơn. 殿と仕事ができてとても心地よく思っています。 Đợi Veritas. エネルギー補充の時間です。指揮官殿、しっかり補充してください。もういいです。私もそろそろ慣れました。指揮官殿と仕事ができ、エネルギー補充の進行ですか？無意識のうちに身についたものなんです。気にしないでください。Thử tưởng tượng lên cấp bằng cách chọc vào nhân vật của mình trong màn hình. Dịch nhỉ. Ừm. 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 Nhìn meme này cũng Kuni nhỉ? Đẹp. Cái gì cũng Kuni. Rồi ai cũng phải Kuni. Đồ đéo thì đắt thế nhở? Rồi, ok, thêm một set Da Vinci nữa nhỉ? À không, được. Có cái nào là đúng nhỉ? Là physical perception. Baton. Đây là hệ băng đúng không? Dạ, đúng rồi, đây là hệ băng. Từ Nguyen Yuan. Perception. Ê, cái là perception là gì? À, cái đấy là của một con hoàn toàn. Tại sao lại có meme dành riêng cho một con nhỉ? Đấy là mèo. Attack damage by 5% after entering a nearly. Từ từ. Annihilation state á? Annihilation. What the fuck? Từ từ. Đấy là set của... chắc là set của Luna.
Nó chuẩn bị cho Luna mà. Đúng không? Detail. Upper. Recommended equipment. Đấy biết ngay mà. Flamel này. Xong rồi hai Darwin. Nhìn nào. Burst. Nó chỉ cách build luôn mà. Đấy. Recommended partner rồi nha. Arclight cả Luminance. Arclight có rồi. Luminance thì cũng có rồi. Thế ở đâu không, hình như chưa có. Tôi mới chưa có Lux thôi. Ở đây là Luminance. Lux rồi. Yeah. Recommended partner. Rồi đi Veritas. Lightning. Con này phải đi với Renina Black. Tôi không hiểu lắm. Không. 80 physical, 20 trong fire. Con này là gì? 100% physical. Damn. Physical support. Đây chắc là tanh à? Đây chắc chắn là tanh. Chắc là tanh. Skin thường thì ngon hơn. Đấy tanh. Đúng tim luôn mà. Able to reduce enemy defense. Go to enhance yourself, granting 3 and minus. Đủ mà. Damn. Special. State deals continuous high frequency damage. Recover energy for fantastic. 1G. Percent snipe enemy after dodge. Heal friendly. Rồi, Zoom đi với ai đấy? Chắc là có 1G. Phải luôn. Không có 1G luôn á. Chang Yu. Deals damage after performing a signature move.
to deal physical and elemental damage. Ally healing. Ally healing à? Đéo cần heal cho lắm. Đây là Phantom này. Warzone. Tại sao nó like nhiều ấy nhỉ? Mẹ nhìn kiểu đần vậy. Nó build đần vậy luôn. Bắt sao like nhiều đấy. Watanabe. Đây là friend gì đây? Nightblade à? Nightblade. 100% physical. That at the back deals extra damage. Oh. Quay đôi à? Astro. Number phần trăm physical, 50% dark. Tùy cho tiêu. Em. Insect xong đi farm không? Farm hay là chạy? Mình nào bảo vệ. Mình nào bảo vệ. Shire, jama suru na. Horobi nasai. Mẹ người ta cầm đầu búa ấy này đi mẹ. Khi mất cái nồi á. Lại mất cái nồi. Phụ.
Đâu từ cút rồi. Cứ để nguyên liệu ở đấy. みんなを守る Nếu mà ra được Veritas thì ngon. Lấy thêm về Resonance cho nó sướng. やってみせる了解です私も行きますルシアに勝ったかなあ早く言えよ Điểm này cứ để cho. Green. Yeah. Ui. Dạ. Đồn cóc. Resonance. Đấy, Resonance này nhưng mà không 1-2 thì bây giờ chỉ có Resonance 4-5 thôi, lấy thêm 4-5-6, 1-2 luôn luôn giữ. Thêm máu cua này. Đây. Cái con nào tăng đam đẳng à? Phải luôn. Đấy, mình cũng build đam đẳng đéo đâu. Rồi nói lớn giấy à. Memory à, có luôn chưa? Element VTE này à, không phải thấy physical support boost cái đéo gì? Increased effect of lance of first. Lão tuyết. Survival. Đây là break 1 với cả 2. Không có Catherine à? Ba có Catherine không? Thiếu. Catherine có 1, 2 và 4 thôi. Kèm phải dùng mẹ Davisi.
โหลดนั่งเตอร์ bọn này đi làm gì? Hello, beautiful people, and welcome to a video that's gonna be very much focused on Virgin. Hi. I hope you're all having a great day today. I'm here to make it worse. We're gonna talk about Virgin. You're all having a great day today. I'm here to make it worse. We're gonna talk about Virgin, why Virgin sucks, and how you can make it not suck, basically. I've already addressed some of the things I'm gonna talk about in previous videos. I've talked about some of the Virgin interactions in my Dendro reaction guide, which you should check out. My part 3 of my elemental reaction guide that focuses on Dendro reaction. You should check that out if you haven't already. But I kind of want to address it like more specifically for Virgin, just have a standalone video based on it, where I can like showcase some of the interactions and talk about some of the stuff. So the basic premise with Virgin is that Hydro and Dendro creates a seed, and then hitting that seed with Pyro makes it explode and deals some Dendro damage. If you actually look at the damage that Virgin does, here he had his super armor thing, a very large amount of resistances that he gets while he's waking up. But if I wait until he's woken up, see, I'm getting 24k, and that's before I proc my set bonus. On a full EM character, when you get the resistance shred from the Deepwood Memories set, and you get a decent high amount of EM, you can get your Virgins to deal upwards of like 30 to potentially even up to 35k if you end up playing like Zhongli for the resistance shred, or if you end up going for weapons that give you EM buffs like the LG for the end and things like that. But generally, right, you're hovering around 30k for your Virgin damage. Now, if you can trigger a lot of Virgins, that can be a fuck ton of damage, obviously. And Virgin is AoE, which means it's AoE damage. And another thing that can actually happen is you can actually trigger 2 seeds at once, right? There's 2 seeds here. And if I hit both seeds at the same time, well, fuck. Right, you can hit both at the same time, and they both deal the damage. But yeah, so, if you get 2 at the same time, you can trigger 2 Virgins. But that also means that if you're in AoE, you're hitting 2 enemies with your Hydro and Dendro, you can trigger 2 seeds from the fact that you're hitting 2 enemies, and that effectively means that when you're against multiple enemies, you can actually get more Virgin procs, which is very nice. So you might be thinking, okay, well, Zajev, those are all good things. So what's the problem with Virgin? Well, the problem with Virgin is that if you accidentally fuck up your order, or even not accidentally, sometimes it's not possible to get the perfect order, you'll trigger Burning. And Burning removes the Dendro. And because right now we're currently gated by the speed of our Dendro application, then removing that Dendro is really bad. You manage to get a seed because you apply it twice, but if you end up, for example, not applying it twice, if you only apply it once, if you only apply Hydro once, you get a Vade, but you don't get a Bloom. The way that the Bloom interaction works is if you apply Dendro on Hydro, so Hydro first, and then Dendro, you'll remove all of your aura, and you'll get 1 seed. But if you do it the other way around, you do Dendro into Hydro instead,
you still have some Dendro Aura, so you can potentially get 2 seeds instead of 1. And as you can see, I managed to generate 2 seeds here. Generally, you want to have Dendro and then Hydro, rather than Hydro and then Dendro. But if you do that, Dendro and then Hydro, and then you accidentally apply Pyro, it's gonna burn off the rest of your aura, and you're only gonna get 1 bloom instead of the 2. So effectively, what ends up happening is you have 2 options. Either you go for slow Hydro, keep a Dendro aura, but every time you trigger burning, it's gonna make you lose blooms. Or you go for fast Hydro, and you end up with Dendro being the trigger, and like we said, right, when you apply Dendro onto Hydro, it removes all of it and you only get 1 bloom, right? Which isn't what you want. You'd rather get more than 1. Now, this is not a problem that Hyper Bloom has, because, well, sure, you still get the Hydro into Dendro being only 1 seed. There is another interaction with Electro that when you're applying Dendro and Electro Charge, I mean, you already know this if you've been watching my previous videos, but if you apply Dendro and Electro Charge instead of Hydro, you trigger Quicken, and that Quicken can be used to create another seed. So you end up with 2 seeds still. So what can you do about that problem that Burgeon has? That if you have fast Hydro, you don't generate that many seeds, and if you have fast Dendro, you'll trigger burning, and burning will basically fuck you over. Well, there is actually a way to remedy that. And that way is to have fast Hydro with Electro, because like I said, when you apply Dendro and Electro Charge, you get Quicken, and that Quicken can get you another seed. So if you add an Electro unit to your Burgeon team, and if it's an Electro unit that won't target the seeds too often, then you can actually be using the Electro Aura on the enemy to be generating more seeds. But then on top of that, what ends up happening, if you actually play it out, is because you have fast Hydro, the enemy will very often have Hydro, and if you have fast Electro, they'll very often have both. But what happens when you apply Pyro onto both? Well, you get Vaporize and you get Overloaded. Now, the Vaporize won't do that much, but the Overloaded will do a lot of damage. You're gonna get Overloads. Right, and as you can see, if you ended up going for something like this, you still get a bunch of Burgeon, and as you can see from the aura, we're basically always on Electro and Hydro Aura, and then every once in a while we go to Dendro Aura for like a fraction of a second, but because our Hydro application is so fast, we basically remove it instantly. So we end up with Dendro not really staying on the enemy, so you don't trigger burning very often, and even when you do, because your Hydro application is so fast, you can remove the burning relatively quickly. But then on top of that, you have Electro application, and Electro application can also be used to remove burning. So if I do this, into this, into this, I can actually remove my burning and get a Dendro Aura that then transforms into Quicken Aura with my further Electro application. So basically, you can be using an Electro unit to fix the problems with Burgeon. Right? I've already talked about most of this in the Razor video, but it is important to understand the pitfalls of Burgeon, right? It's that when you try to Burgeon normally, you just run into those problems, right? If you go for fast Dendro, slow Hydro, I guess I can use Xingqiu without his burst and just use his orbital swords. And then the problem you run into is, where the fuck are your Burgeons? You're triggering Vaporize, and that's removing the burning, but you're not actually getting any fucking Burgeons. And then if you do go for fast Hydro application, then you run into the issue that your Dendro stuff is just not generating that many seeds. We'll start again. This time I'll use his burst. And you are getting some seeds, right? But I'm sure you can see that we're just not getting that many. It is functional. It is something that can work if your Hydro's really, really fast like Xingqiu is. But because our current Dendro units are not particularly strong, right? You end up playing a team like this, you're playing 2 units that don't really do much damage. My Collie's level 50, so don't like look at her damage here and be like, wow, she doesn't do that much. She doesn't do that much, but she does do more than what she's doing right now on my account. And then if you were to go for a second Hydro unit and only use 1 Dendro,
can see that the issue here is just we are not generating a lot of seeds. We're doing a decent amount of damage because we're playing double hydro, and double hydro is really good. But we get a total of what, like 8, 9 seeds at most? It works. It's nothing crazy. And for a double hydro team, that was not a good performance. I know that it's like hard to put into context because obviously it's gonna perform well if you put fucking Singso and Yelan on your team. But keep in mind, right? Virgin doesn't do pyro damage, so the fact that this guy's pyro doesn't reduce its damage. Whereas this team has like a pretty large amount of pyro damage. And as you can see, fuck, I didn't want to kill him. And as you can see, it's clearing like significantly faster. Right, so the bar for teams that use double hydro is higher because you're using 2 units that are focused on single target damage. And if you compare that to the performance of the Toma team, then you know, not insane. Basically, the point is the double hydro core is really strong, and for a double hydro team, this isn't that good. Have a special place in my heart. Anyways, point being, if you're gonna be playing double hydro team and it's not performing that well in single target, bro. So the solution is this. These are generally going to be the best Virgin teams with the current Dendro units we have. You'll be able to make functional Virgin teams that don't use Electro, but as a general rule, using Electro will make your Virgin teams a lot better. Now, obviously, this is a team that doesn't have a healer. I'm basically relying only on Singcho's like self heal. But yeah, so I'm not running a healer. If you would like to run a healer, you can use something like Kokomi instead. It is obviously a team that's basically focused on sustained damage and not front-loaded, but it is a team that performs pretty well. Obviously, it's relatively single-target focused, so if you end up in AoE situations, you'll still do decent damage because Virgin is AoE and Overload is AoE, but you might want to consider replacing Singso for an AoE Hydro Applicator like Ayato. However, if you end up doing that, then you won't have any healing at all. Singso's healing isn't very large, but it's still healing, so it's gonna be harder to play if you end up using Ayato. But we have swords that give you healing. There's the Black Sword and the Aquila Favonia that give you healing. Let's start by showing the quote-unquote single-target version of the team. Okay. And as you can see, right, we're still getting, you know, pretty decent performance here. Personally, I like the Singso version more even against AoE. Singso's just really good and he feels very comfy to play. But if we go to Ayato, make sure he's on the right stuff. But yeah, as you can see, right, Ayato works very well too.
Yelan can work too. Mona, Kokomi can work. Child can work, but I don't like him as much because of his like uptime restrictions. Here's the thing. Obviously, Toma's not the only unit that can apply off-field pyro. The thing with Xiangling is she applies it so quickly that you'll very often find yourself losing seeds because you trigger burning. I can show it. And also, her energy requirements are higher than Toma's if you have Toma's Constellation 4, I believe, is the one that gives him flat energy. The thing is, because you want to be building full EM, you just don't actually gain much from using a unit like Xiangling instead of Toma. Well, you are actually potentially going to be losing some blooms. And as you can see, right, like, we're not actually doing as much. We're actually struggling more with Xiangling than we are with Toma. And then on top of that, Toma's shield is actually somewhat helpful for this, for the Burgeon self-damage. Ah, fuck. Well, one of them didn't do the thing. But yeah, hopefully you get the idea. You don't actually gain much from Xiangling, but you do end up losing some Burgeons. So there's just no point to it. Part of the reason why the Toma team cleared faster is because my Xiangling's level 80. They can both work, but there's a lot of things that make the Toma version just overall slightly better, including the shield and the fact that you don't trigger burning as often. You can also be using a unit like Xinyan, for example, but Xinyan stops applying off-field pyro when you lose your shield, and Burgeon deals self-damage, so you will lose your shield no matter what. And so Xinyan doesn't work very well. Using on-field pyro units can be possible, but it will mean that obviously you're not getting as many Burgeon procs because during your setups, you'll be triggering Cs that you can't hit until you swap into your pyro unit, and it prevents you from swapping out and refreshing your other buffs, refreshing your Oz. It is something you can do, it just won't be that great. I can show it with Hu Tao, I guess. I don't want to change her build. I'll just show you, like, just look at the proc rate for your stuff. Ah, fuck. We have the same problem where we apply a lot of pyro. We don't actually get that many Burgeon procs. But then we also have the problem that, like, we kind of have shit uptime. Look at all these Cs that we can't Burgeon because we have to swap out. Obviously, we're still performing somewhat well because, I mean, my Hu Tao is very well built. But then on top of that, you run into the issue that you're playing an on-field unit that you can't really swap out during their uptime without a healer and with self-damage. If there is one on-field unit that can actually potentially work for Burgeon things, it is going to be Bennett. In my experience, it hasn't worked well at all. I mean, no, it hasn't worked that well, but it is important to remember that I have C6 on my Bennett, and with the additional pyro application, we run into the issue that I talked about earlier. But if I didn't have C6, I would likely not be running into as many issues with this. So I would expect, like, Thundering Fury Bennett to be a potential thing you can do. I probably should have tested it on an account that doesn't have C6 before doing this video, but I'm lazy, so... It still works fine because, well, obviously you're playing Bennett, Fischl, and Singto.
it would not surprise me if this was better without Ben at C6 though. But yeah, this is a team that's also pretty good. I personally don't like it that much because A, you're kind of forcing yourself into the Bennett circle. B, I would generally rather be playing the Razor version of the team if you end up playing it with Bennett, partly because I have C6. But honestly, it is a good team. It's just the Toma version lets you have Bennett on the other side, which is obviously something you like. But yeah, as like a bit of a conclusion to the Virgin stuff, it is possible to run without an Electro unit. But generally, not running an Electro unit is just gonna fuck over your damage more than it helps it. And so it's generally not gonna be what you want to be doing. It's an option, it's something you can do, but you'll generally just be able to find better options with Electro units if you have them available. So in general, if you want to be playing Virgin teams, because I know, right? I know that people like playing with the new reactions, but I've also seen a lot of disappointment with Virgin, right? I've seen a lot of people being like, well, I'm trying to play Virgin teams and like they're fine for Overworld, but I try them in Abyss and I just can't clear. And I can understand, right? Like the traditional Virgin teams can actually struggle quite a bit in Abyss. So what I'm gonna do here is I'm gonna run a Virgin team on each side and I'm gonna be clearing Abyss with that. I'm gonna be using the Toma team on the first side and I'll be using Razor team on the second side. The reason why I'm putting the Toma team first side is because we've got Fischl, we've got Yelan, and we're not gonna be circle impacting because Toma can move. And because we're playing against a lot of non-heavy enemies, being able to move a lot is gonna be very helpful for our clear times. Like something like this. I should not have done that. Try to get my burst back. As you can see, right, I was expecting this, obviously, because it's the first chamber, and the first chamber is not very good for circle impact focused teams. But, obviously, we are struggling a little bit more with this. You still have a special place in my heart. Certificate. We still managed to clear without too much of an issue. 不幸之人必将得到。 Don't go that way, what the fuck, man? 永不宽恕。抓住你！竟然让地下的荣光向我。 Bruh.
hơi tệ vãi lùn. Bruh. Bruh. What? Oh my god. I missed. I missed. I fucking missed. This was really poorly played. I'm bad at the video game. It is what it is. I'm so bad at the video game, dude. This one wasn't as good as the first one. Now obviously, this dude is very tanky to Dendro damage, and he's also running away from us, so that's not odd. But we still get, like, pretty solid third times. Now, one thing to remember is the Blessing is something that helps Burgeon Bloom and Hyper Bloom teams. However, the way that it buffs it is it gives attack to the unit that's triggering your Burgeon or your Hyper Bloom. But, like, giving attack to a unit that has basically no crit rate, no crit damage, and no damage percent doesn't do much. Same thing for Toma. An attack buff on this isn't gonna do that much. And then on top of that, my talents on Toma are basically just not leveled at all. So yes, the Blessing is helping Burgeon and Hyperloom teams, but the damage increase from the Blessing is honestly less than basically any other Blessing would have been before. It's not a significant Blessing. I'd say that as a general rule, Burgeon teams are actually pretty solid. They are somewhat limited by our current Dendro units, as are basically
basically all of the other Dendro teams, but they do function pretty well, and they're definitely a lot better than people seem to think they are when you use Electro units. Again, you can play Burgeon teams that don't have Electro units, and some of them can perform okay. Generally, they're not, or their performance isn't really coming from the Burgeon doing much, it's just the unit's baseline being pretty good. So if you want to be in a team where your Burgeon is actually doing a significant amount, you're playing a Burgeon team that's actually meant to be a Burgeon team, then I would generally try to stick with versions of Burgeon to be a Burgeon team, then I would generally try to stick with versions of Burgeon teams that use an Electro unit. So the specific Electro you use can actually depend based on the situation. As a general rule, you want an Electro unit that will not be hitting the seeds too much, because if they hit the seeds, then your Pyro unit isn't getting Burgeon, and if your Pyro unit isn't getting Burgeon, then why are you putting a Pyro unit in your team? And generally, the best units for that are going to be Fischl and Beidou. Fischl will still sometimes trigger the seeds, but it won't trigger it too consistently. Beidou will never trigger the seeds other than with her E and with her the
initial cast of her burst, but like the bounces will never ever hit the seeds. But Beidou bounces don't work in AoE, in single target, sorry. And if you're not bouncing, then you're not using the electro trick to get more seeds. And so when you're in single target, even though Beidou doesn't trigger the seeds, well, Beidou also prevents you from generating as many fuck you over. Well, there is actually a way to remedy that. And that way is to have fast Hydro with Electro, because like I said, when you apply Dendro and Electro Charge, you get Quicken, and that Quicken can get you another seed. So if you add an Electro unit to your Burgeon team, and if it's an Electro unit that won't target the seeds too often, then you can actually be using the Electro Aura on the enemy to be generating more seeds. But then on top of that, what ends up happening, if you actually play it out, is because you have fast Hydro, the enemy will very often have Hydro, and if you have fast Electro, they'll very often have both. But what happens when you apply Pyro onto both? Well, you get Vaporize and you get Overloaded. Now the Vaporize won't do that much, but the Overloaded will do a lot of damage. You're gonna get Overloads. Right, and as you can see, if you ended up going for something like this, you still get a bunch of Burgeon, and as you can see from the aura, we're basically always on Electro and Hydro Aura, and then every once in a while we go to Dendro Aura for like a fraction of a second, but because our Hydro application is so fast, we basically remove it instantly. So we end up with Dendro not really staying on the enemy, so you don't trigger burning very often, and even when you do, because your Hydro application is so fast, you can remove the burning relatively quickly. But then on top of that, you have Electro application, and Electro application can also be used to remove burning. So if I do this, into this, into this, I can actually remove my burning and get a Dendro Aura that then transforms into Quicken Aura with my further Electro application. So basically, you can be using an Electro unit to fix the problems with Burgeon. Right, I've already talked about most of this in the Razor video, but it is important to understand the pitfalls with Burgeon, right? It's that when you try to Burgeon normally, you just run into those problems, right? If you go for fast Dendro, slow Hydro, I guess I can use Xingqiu without his burst and just use his orbital swords. And then the problem you run into is, where the fuck are your Burgeons? You're triggering Vaporize, and that's removing the burning. But you're not actually getting any fucking Burgeons! And then if you do go for fast Hydro application, then you run into the issue that your Dendro stuff is just not generating that many seeds. We'll show it again. This time I'll use his burst. And you are getting some. In the course of the last 17.5 years YouTube has been around, the platform has seen the rise and fall of countless creators. From the earliest days of the website with the likes of Smosh, Fred, and Ray William Johnson, to the rise of gaming channels in the early and mid-2010s with PewDiePie, Tobuscus, Markiplier, and more. The landscape of YouTube has always been evolving, and very few are able to keep their content or brand the same as the years progress. Of the YouTubers just mentioned, most have either fallen into the realm of complete irrelevance, had controversy force them to more or less stop creating, or have just been lost to time.
Even PewDiePie, the current most subscribed solo creator on the platform, has changed what his primary content is. I'd say only Markiplier through the years has managed to keep his content generally consistent. The downfall of channels such as Smosh or Tobuscus are for the most part easy to understand and can be summed up more or less in a single sentence. For most, Smosh died when Anthony left, and for Tobuscus, after the allegations many of his ex-girlfriends levied toward him, his channel and brand never really recovered. However, there is a legendary creator who over the span of his now 16 years on the website never once had any kind of controversy, never had the quality of his content dip, and never stopped giving it his all in everything he did. And, in my opinion, is still one of the most genuine and influential creators the site has ever seen and will ever see. And yet, in early 2020, seemingly fell off the face of the earth, that being the one and only NGUYEN. Oh, hello there. I didn't see you come in. My name is Ryan Higa, also known as Ryan, but you can call me Ryan Higa for short. To many kids who grew up in the 2000s, NGUYEN is likely one of the most nostalgic and important channels from their youth, and it's easy to see why. Ryan and his team, from their humble beginnings of just him and sometimes his friend Sean, were frequently putting out fast-paced and genuinely funny parody content and how-to videos, such as the famous How to Be Ninja, How to Be Gangster, and How to Be Emo, as well as the big bouncing inflatable green ball, and my personal favorite from that era, the Sham Woohoo. Not the Sham Woohoo, it's called the Sham Woohoo! Say it like that. As his popularity boomed, Ryan was able to quickly amass a large audience and the wealth needed to move to the Las Vegas area and grow his team to a much larger size. This in turn meant that the quality and consistency of his videos only continued to improve. For a brief period in 2008, NGUYEN became the most subscribed to channel on YouTube for a total of 12 days. Then, in August of 2009, he would once again achieve that top spot, and this time hold on to it for 617 days. 2010 saw the introduction of Dear Ryan, easily one of his most famous series on the channel. Around 2011, Ryan started uploading to his second channel, Higa TV, a channel with nearly 5 million subscribers in its own right. To many, the content on Higa TV may have been the primary way they watched Ryan, with series exclusive to that channel, such as Parkours, Cooking But Not Really, Teehee Time, and a lot of other vlog or behind-the-scenes content that showed us more of the day-to-day life of Ryan. As the years progressed and channels from the early mid-2000s began to lose steam and fade away, both of Ryan's channels were still going quite strong, as his team grew and content only got better. Comparing some of his earliest videos to what he and RHPC, the Ryan Higa production company, were making come the mid-2010s is truly staggering. Even in mid-2018, just before things started to slow down for NGUYEN, they were still making videos like the Nintendo Paper. If there's one thing that Ryan never failed at, it was surpassing expectations, as he and his crew consistently put in more work than was ever expected or needed to deliver content above and beyond anything else on the platform at the time. But nothing lasts forever, and come September of 2018, I think the beginning of the end of NGUYEN was properly set in motion. Didn't wanna make this song emotional, but there's one last thing I need to know before you go. The one eye goes left, but the right side don't. I just need to know, can you see your own nose? Celebration, can you guess? I said earlier that it's generally easy to explain why some creators lose their steam or genuinely lose their relevance, and honestly that's a bit of an exaggeration. Anthony leaving Smosh, for instance, wasn't all it took to bring Smosh to the state it's in today. A lot of other stuff was going on that didn't help matters, and the same goes for NGUYEN. It wasn't one thing, but there is a pretty noticeable event that marks the beginning of the slowdown and burnout NGUYEN faced, and in my eyes, that was the departure of Sean Fujiyoshi. To many, myself included, outside of Ryan, Sean was the most important aspect of NGUYEN, and was generally kinda like the other half of the same coin when it came to the channel. So when in 2018, Sean suddenly announced that he'd be moving to LA and leaving RHPC behind, it came as a shock to many. I'd like to say right away that I don't think Sean should deserve any of the blame for NGUYEN essentially ending. Sean simply moved away to live with his now wife and pursue his true passion of engineering, which is commendable, and I think more than anything, we should be happy for him. It's just unfortunate that a potential side effect of his departure was the hastened death of NGUYEN as a channel.
On both Nigahiga and Higa TV, Sean brought a lot of life and love to any video he was in, and his absence was very noticeable. I don't want to take away any credit from the other members of RHP when I say that. They all did amazing work on both channels and deserve immense respect for what they did. But there's no denying that to many, Sean was just kind of irreplaceable, which leads me to the next step in the decline of Nigahiga, that being Paco. Because we don't know, like, did he get naked in front of you? We don't know, like, who knows what he's doing? Unpredictable. Yeah. I do a lot of dumb things, but usually, the situation is right. I'd say within the past year, I'm a lot better. Within the past year, I'm a lot better. That one didn't age quite so well. As the late 2010s were wrapping up, Paco, the newest addition to RHPC, started to become more and more prevalent in videos, and once Sean left, essentially became the de facto number 2 in terms of videos. Roles you would typically find Sean in were now being filled by Paco. Now, I don't want to discredit the good work Paco actually did while working for RHPC, as it's clear he was genuinely giving it his all. However, there was just a certain energy Paco gave off that I feel didn't really mesh well with the general vibe the rest of RHPC had. However, that certainly wasn't it. Around mid-2020, allegations and screenshots regarding Paco came to light, showing that he had pressured someone into sex, as well as a few other things. This didn't shine the best light on Ryan and the rest of RHPC, especially considering how prominent Paco had become within the team. And in general, it just kinda created a lot of issues and controversy for Ryan. It's kind of crazy to me how in all the years Ryan had been on YouTube, not once had he gotten into any real trouble, and just a couple years after getting Paco on the channel, something like this happened. I didn't yell, but I was very upset. I was like, you need to say something, dude. Like, you have to put a statement out. You gotta tell me if this is not true, I can get behind you. Like, if this is not true, you need to deny it, and I will support you 100%. But he said, you know, there's some stuff that's not true, and some stuff is, and I can't, and I told him, well, I can't support you, bro. Like, this is disgusting. Like, this is not what I'm for. Now, in the defense of Paco, while what he did was quite wrong, and it did not only damage the lives of the people involved, as well as the reputation of RHPC to an extent, he still isn't exactly the catalyst for what sparked the end of Nigahiga, as there's still 2 other big things that would lead to the channel's end. And in fact, the Paco incident more so cemented the end, as Nigahiga had already gone on hiatus at the time. If anything, it was kind of just a deterrent to ever go back. I'm not quitting YouTube. Well, I didn't actually say that I was gonna quit, but you know, having the words quit and YouTube in the title, it kind of, you know, it's kind of clickbaity. But it's not, I promise. And at the same time, it's still not completely untrue. Let me explain. Now, this may come as a shock to some, but most creative people don't like making the same kind of content forever, and it was pretty clear in the last couple years for Nigahiga that the same applied to Ryan. Ryan started Nigahiga as a young teenager, and he is now in his 30s. He said himself that the kind of things he found funny as a kid and the things he enjoyed doing, for the most part, he simply doesn't anymore. That's pretty obvious to see based on when he started his now defunct podcast, Off the Pill, as it marked an extreme decline in his traditional content, and it focused on far more mature topics and themes. Sadly, much like the rest of Nigahiga, Paco was a huge part of that podcast, so when he had to go, the podcast more or less had to go as well. This kinda left Ryan with not a whole lot of drive for what he could still make, as at the time, it seemed kinda clear that that was kinda the only thing Ryan enjoyed creating. I'm speaking from my own opinion here, but I think the sudden realization that maybe he was outgrowing his channel came when Sean left. Sean was a big part of Nigahiga as it blew up and became what it was, as well as a big part of Ryan's life and childhood. So I personally feel it's very possible that when Sean left to pursue his own career and life, that Ryan realized he too was outgrowing the YouTube scene. Ryan really describes it best in his video, My Midlife Crisis, when he ironically states he wasn't going to quit Nigahiga. So I suggest that you give that video a watch, as much of what I would say here would just be paraphrasing him. That now leaves the final push Ryan needed to simply put Nigahiga to rest. So, what was it? Would you make a film for like a festival potentially? I mean, it's hard to say because only recently, within like the past half year, since people got vaccinated and things are starting to normalize, that's even possible to start like going into production safely, right?
Now, some of you may recall in 2020 that whole global pandemic thing that was kicking around. Well, much like the production of movies, television, and more, the restrictions and health concerns also put a damper on the production for Nigahiga. In fact, the last video ever posted onto Nigahiga was at the start of the pandemic, and since then, nothing has come since. Higa TV had some virtual games with all of RHPC being played, but after the Paco incident, RHPC has never come back together again. Being confined at home, having restrictions on where they could and couldn't film, and just having to generally be very careful about seeing too many people, especially during the early days of the pandemic, meant that production essentially had to stop altogether. And for RHPC, no work means no money, so while Nigahiga was on hiatus, they had no real source of income, meaning they had no real option but to move on. Ryan obviously couldn't make Nigahiga videos alone again, as the whole brand had become pretty reliant on the extended cast and crew, and frankly that's if he even wanted to at that point. It really seems to me that the events of 2018 through 2020 is just a perfect storm. I know blaming the final straw on COVID might seem like a bit of a cop-out, as a bunch of other creators kept working during that time, but there's a difference. I find that the general quality and drive in most of those kinds of videos was just nothing compared to what the creators were doing before. And while the way Nigahiga came to the place was seemingly anticlimactic, I'm honestly kind of happy it just stopped while it was still doing very well. We all know how horrible it is to see beloved things in our lives slowly get worse and worse, such as SpongeBob or The Simpsons, and frankly, I'm just happy we didn't have to see that with Nigahiga. Now, some of you may not know this, as I know I didn't, but Ryan still actually uploads on Higa, typically highlights from his Twitch streams. It's pretty odd seeing Ryan, a YouTuber who's amassed over 5 million views on the platform, pulling only a few dozen thousand per video now, but honestly, as long as he's happy, that really doesn't matter. I do, of course, one day hope to see the return of Nigahiga and HPC, but I'm not holding it. Whatever Ryan chooses to do in the future, if he chooses to make us a part of it, I will gladly come along for the journey. But for now, it's safe to say that the days of Nigahiga have come to an end. Which, sadly, marks the end of a glorious age for YouTube as a whole, and leaves a huge hole in the platform. I truly feel there will never be a creator like Nigahiga again, and he will be very missed. What's happening, everybody? Welcome back. This is Forgo, and some of you guys wanted to see what I do for my dailies on my main account, how I actually approach playing the game every single day. So that's exactly what we're going to do. I just logged into the game, and we're just going to go from the beginning. So the first thing I always do is I just go to top up and collect my serum, right? I always want to use my serum at first, and then go into the missions here and collect all the other serum that I can, right? This is going to be the same for everybody that's playing this game right now. Come back out of here, we'll collect this serum, and then you just want to use the serum wherever you're actually trying to farm. Now, usually a lot of times, if I don't have this completed, my face in the way right now, but whenever, I always like to make sure that I collect these construct tickets right here for my 8 constructs every single week. You have a full week to do this. I've actually talked about it before in the past, but I usually do it the very first day of the week. So now what I would do is I would take that with that serum that we just got, and I would probably start working on getting some resources, right? I got 340 serum, so I would just come into, well, actually what I usually do is I go to interlude first, and then I would farm for whatever character I'm trying to farm for. So currently right now for me, it's a Vera. I usually just go in here, I collect her, get her shards, right? And I just do this and do this because I want to eventually get her to triple S. And then I would come into the Fern Night event, and I would go to Baptize, and I would just start playing the rest of this out to get more materials. So click on this, we go to 8, right?
we'll play with this team right here, and let's do it to it. Right, it takes me longer to actually play my main account than it does my free-to-play account because I actually do everything, right? I do everything that I can to get as many resources as possible. So this really sucks, you know, kind of a bad start right there, which is a bummer. Oh, nice, there we go. And railgun, oh, see you later. I don't think so, bro. I don't think so. See you later. We got a little bit of lag here. Yeah, piece of cake. You know, when you got a 7500 BP alpha, it doesn't take really that long to plow through this stuff. And then I would just finish out the rest of my serum here. Go ahead and do it one more time and end it. Now, I'm not going to play everything, guys, because this video would be super, super long if I did. And some of the things I do, because it's my main account, I try to get good scores, you know, and you're not going to get a good score the first time you do certain things in this game, like Warzone and Pancake especially. Like, you're just not... The first time you do it, you're not going to get the best score possible. You got to play it over and over and over, and that is extremely time consuming. And that is something, I'm going to go ahead and click this, and that is something about my main account that is kind of a pain, right? And that's what I was talking about in yesterday's video, where with my free-to-play account, I don't worry about it, right? Now, the next thing I would do is I would see if I have anything else to do in here. You know, do I need to do Elegy of Nightmare, which I do. I would just jump in here, click on this, right? And click this 2 times, right? Come in here. And, you know, I've talked about this before where you want to use elemental characters, but I'm just using whatever character. Anytime we have an event, you always want to do everything that is available in the event, especially if it can help out, right? I mean, with Alpha, I can just plow through this, guys. It doesn't take any time at all. It's just easy, right? I mean, she's not the only character that can obviously do this, but she's the character that I pretty much use as a main all the time, right? So I go ahead and click on it again, right? Because we get to do it twice, right? And you only have so many times you do this. I think you do this 3 times per day. Doesn't take no time at all. That's something I actually like about this event. There we go. Booyah, booyah. Kind of messed up a little bit there with my targeting, but it's all good, man. It happens. Not a big deal. All right, and I think we can do this one more time. Okay, we'll hit confirm, and that's 2 challenges. So let's go over to another one here and see if we can clear it, right? So we got 10 more tranquilizers. You can do this 3 times, and they're showing Lucia here. So we have to use Lucia. All right. You know what? I mean, let me put a better character in here. What do we need? So right now, you know, this is going to
湖の底にいるみたいだ喉に絡んだ気泡吐き出して数秒やっと足がついた柔らかな泥の感触がしたずっとずっとずっとずっとずっと君を追ってるだけでどうしようもないことばかり言いたかった安らかに足元に気をつけて逃げようなんて思わないでよね総流水泳とよっよっご助力を粘れよや深海の加護せいはっせいはっはっ失策ですこいつはどうだ律令に従え命ずる風邪ひくなよおとなしくしやがれ魂よみんなは俺が守れそれ即の借りなく時せいほれくらえ風の赴くままに風の行く先を歌よ錦となれ首を放せへっへっへっはっやっやっとへっせい罪を認めろ捕まえた終わりね撤収料理の時間だよはっあれかかれとダメせはっやふっはっし足元に気をつけて風だ三尺の修正よっせほっよっふっほっふっし行きましょうソーランの行こはっ三海のちぎりよふっへいほっはっやふっこれ競争よ決心となれすまんすまんこいつはどうだみんながそばにいて風を知れ風の歌雲の行くごとやっはっせいはっさゆるこ霧を放せと
せい。いや言い逃れはさせないと。どの目が出るかしら。話が通じないならたふっよっほっ。あっ終わりね撤収。Phải tắt cười đấy nhá, các anh em. Gì đấy? Cái gì đây? Lắm rồi. Ngồi nhảy qua nhảy lại cái pha xa các hệ thống. Nè. Với nhau. Và